Xin chào các bạn. Hôm nay mình trình bày món bánh cuốn thịt bò nướng sả. Có khi thì mình xài bánh ướt dày như mì lá, có khi thì mình xài bánh mỏng xếp lại. Bữa nay thì mình xài bánh mỏng 100% bột gạo. Đây là cái món mình rất là thích, ăn hàng ngày cũng không có biết ngán. Ngon là nhờ nước chấm của nó nữa. Vì có nhiều bạn hỏi mình cái cách làm khung, mình phải đi mua vải về và trình bày cho các bạn. Đây là cái loại vải woven stretch, tức là cái vải này á, là nó tổng hợp, nó kéo ra để co giãn được. Cotton plant thì mình cắt ra một miếng vuông, cái chiều của nó là 30 tới 33 cm, bởi vì cái miệng nồi của mình là 23 cm đường kính. Rồi bạn cũng không cần may, chỉ xếp cái mí lại một bên để mà chừa cái hơi nước ở phía dưới để nó thoát lên đó. Cái khoảng cách đó thì khoảng chừng hơn 1 cm nó mới đủ. Nếu mà bạn làm hẹp quá thì không có đủ hơi để mà làm cái bánh mình chín. Khi mà trồng cái niền này vô, mình ở phần mô tả mình sẽ để các bạn mua vải. Vải thì chỉ biết tên thôi, chứ mà còn mua ở trên online thì mình không có biết, mình mua ở tiệm. Thì cái nòng này á, bạn trồng vô trước rồi mới vặn, rồi sau đó thì mình đổ nước vô rồi mình viết căng ra cho nó thẳng, chừa cái lỗ để mình đổ nước vô và để cho nó bốc hơi. Bây giờ qua cái phần mà pha bột, mình sẽ xài 800g bột ướt. Thì trong đó mình làm từ 400g gạo, mình ngâm rồi mình xay. Mình sẽ để công thức ở cái phần mô tả. Thì trong 800 gạo ướt này á, là có 400g gạo với lại 400g nước, nó ra 800. Mình sẽ cho vô là 400g nước nóng nữa. Rồi mình cho vô 1 muỗng cà phê muối. Nước nóng này là 400g nước, mình đem mình bỏ vô nước nhiệt độ phòng, mình đem bỏ microwave cỡ 2 phút thì nó ra nước nóng. Nước nóng tức là mình rờ tay vô được, chứ không phải là rờ vô là phỏng là nước sôi. Nếu mà các bạn làm không có làm từ gạo ngâm xay, các bạn làm từ gạo khô á, bột gạo khô, thì các bạn sẽ ngâm bột với 800g nước nhiệt độ phòng qua đêm. Rồi tới sáng hôm sau á, thì nó lóng xuống phía dưới. Bạn gạn cái nước ở trên ra, bao nhiêu nước ở trên bạn gạn ra thì bạn bù vô bằng cái nước sôi, nước nóng. Giống như là mình làm từ gạo ngâm xay này. Chỉ đơn giản như vậy thôi, nhưng mà giải thích thì có vẻ dài dòng. Sau khi mình bỏ nước nóng vô, mình bỏ muối vô, xong rồi á, thì mình sợ nó cũng còn lợn cợn, mình bỏ qua cái đây, coi thử nó còn cái cục nào thì mình cho nó ép nó xuống luôn. Chỉ có chút đỉnh đó xay, tại vì xay nó dính dính vô thôi. Rồi cái nồi thì coi như là xong. Mình chuẩn bị nồi ha, mình chuẩn bị một cái tray để mình quét dầu lên, để lát mình trải bánh ướt lên, bánh cuốn lên, rồi đồ để mà mình vớt. Bạn thấy như khi mà mình lấy bánh ra khỏi thì cái bánh nó phải là nó phồng ra khỏi cái khung vải, bánh mới chín. Thì bánh mới chín á, thì khi mình gói thịt, bánh với không có bị vỡ, bị lủng lỗ ra. Cái bánh cuốn mà bạn bỏ thịt vô bạn cuốn lại rất là dễ, mà bánh cuốn mà bạn đem bạn làm như bánh ướt để mà cuốn thịt rất là khó nha, bởi vì nó dễ rách lắm. Bạn miếng thịt của mình nó có góc có cạnh rồi đó, mình gói vô mà mình bánh mà bạn tráng không có chín á, bạn để một lát đó là nó bể ra hết trơn à. Còn mình tráng mà cho nó
chín kỹ rồi á thì cái miếng bánh mình rất là dẻo dai, mặc dù mình không pha bột năng, hoàn toàn là 100% từ bột gạo. Từ gạo này là gạo hạt dài. Có thể là mình đem xuống dưới mình xếp, hoặc là mình xếp ngay trên khung đây cũng được. Cái đồ vớt á, thì nó hay bị dính á, thì mình để sẵn một cái khăn ướt bên để mình lau cái lưỡi dao, chứ nhúng thì nó không có sạch đâu nha. Để miếng vải thì sạch, cái mình lau bằng miếng giấy là không có được, giấy nó dính vô trở lại. Rồi công thức á, làm bột, công thức làm thịt nướng là mình đã có riêng ra rồi. Mình làm riêng một cái video để mà khỏi cái video cho nó khỏi dài á. Thì trong cái 400g gạo này á, mình xài là 400g thịt bò là đủ, tại vì cũng không có bao nhiêu á, cho 2 người ăn à. Nếu mà các bạn nhiều người ăn á, thì các bạn nhân lên. Rau cải thì mình có rau húng, ngò, giá thì lặt đầu lặt đuôi cho sạch sẽ. Bạn có thể, nếu mà bạn không cho an toàn, bạn cũng có thể giá thì mình để mình trụng sơ cũng được. Còn nếu mà các bạn muốn ăn sống thì cũng được, bởi vì mình ngắt đầu ngắt đuôi sạch sẽ rồi, chắc cũng không có đến nỗi gì. Rồi thì bây giờ mình chỉ là gói thôi. Miếng thịt bạn có thể nếu dùng thịt heo cũng được, nhưng mà cái món này mình thấy thịt bò nướng sả là nó hợp hơn, cái mùi vị của nó hấp dẫn hơn. Thịt bò thì khi mình xắt á, thì mình cũng nhắm cái chiều dài của cái miếng bánh cuốn á, nó dài cỡ chừng 7-8 cm á, thì mình cắt miếng thịt cũng khoảng đó, dài dài đó, cho 2-3 cụm giá vô, với 2 cái lá rau thơm với lại ngò. Nó dễ rách lắm, tại vì cái miếng thịt nó bén á. Khi mà bạn xếp cái bánh cuốn á, thì mình không có thoa hết dầu toàn bộ cái bánh cuốn, mà bạn chỉ thoa khi xếp lại, ví dụ cái hình tròn mình xếp lại làm 3 như vậy, thì chiều dài nó 7 cm. Bạn chỉ quét trên cái 7 cm khi mình chồng vô để cho nó khỏi dính, chứ mình không có cần quét nhiều dầu vô, ăn ngán lắm. Cái bánh này nó ngon là nhờ cái nước chấm á. Mình làm nước chấm cho nó vừa là mình ăn nó rất là ngon. Mình bỏ thêm ớt vô. Có thể bỏ 2 miếng thịt cũng được, mà sợ to quá thành ra mình, với là thịt mình nướng mà hôm đó mình nướng nó bị cháy mất, mình nướng 2 vỉ vẫn cháy mất 1 vỉ, nên nó còn ít, chứ 400g á, thì mình được 2 vỉ á. Thịt á, thì cũng nên chọn cái thịt mà có một tí xíu mỡ á, tại vì mình nướng mình rồi xài dầu á, tại vì cắt hết mỡ thì miếng thịt nó bị khô đi, thì phải bỏ dầu vô. Còn nếu bạn nào mà thích ăn mỡ thì nướng có mỡ vô mới ngon. Cái công thức ướp này á, thì mình thấy nó vừa lắm. Mình sẽ để cái phần mô tả cho các bạn cái link tới cái video đó. Trong video đó thì có thành phần nguyên liệu cần những gì để ướp thịt cho nó ngon á. Cái kiểu này của người Quảng Nam, Huế rồi, thành ra nó không có ngọt, nên người miền Nam mới ăn ngọt. Thông thường thì nếu mà mình làm bánh cuốn với lại 100% bột gạo thì cái miếng bánh cuốn nó sẽ là đục màu trắng. Nhưng mà cái màu trắng này bạn thấy nó bóng trong lên đó là nhờ mình ngâm gạo. Bây giờ mình bước
qua cái bước thứ 6 là làm nước chấm. Nước chấm cũng góp phần làm cho cái món này ngon hơn. Nước chấm mình làm bằng 2 muỗng canh mài rang. Bạn có thể giã hoặc là bỏ vô máy xay như mình như vậy. Cho vô 1 muỗng canh bơ đậu phụng. Mình đọc hết trên màn hình cho các bạn dễ theo dõi ha. 200ml nước. Bạn có thể bỏ nhiều hơn ít hơn tùy theo bạn muốn là nó loãng hay là đặc. Cho vô 1 muỗng canh nước mắm. Mình có thể xài hoàn toàn là nước mắm không xài nước tương, hoặc là hoàn toàn nước tương không xài nước mắm, tùy các bạn. Mình thì mình sẽ cho vô 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh nước mắm. Chanh thì mình xài 2 muỗng canh chanh. Bạn cũng có thể xài giấm táo, giấm gạo thì nó ngon hơn giấm thường. Về đường thì mình xài đường hóa học, 1 bịch đường hóa học. Bạn có thể xài 1 hoặc 2 muỗng canh đường tùy theo bạn thích ngọt hay nhiều. Còn mình thì chỉ thích vừa là ngọt ngọt thôi. Ớt tỏi bằm bỏ vô sau, ai muốn ăn thì bỏ riêng vô. Thì lúc mới đầu làm bạn sẽ thấy nó là loãng, nhưng mà từ từ mè nó sẽ nở ra là làm cho nước nó sền sệt hơn. Nhưng mà sau khi làm xong để cho an toàn thì các bạn nên bỏ vô microwave cỡ 1 phút, là 2 lần, mỗi lần 30 giây. Rồi, thế là mình đã làm xong cái món bánh cuốn thịt nướng. Hôm nay mình làm hoàn toàn bằng thịt bò. Mùi chủ yếu của nó là mùi sả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Mình chào tạm biệt nha. Bye bye.